Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập trước, một lão hòa thượng và một tiểu hòa thượng từ Đại Nuôi Âm Tự đã đến chân núi, chặn cổng Thái Học Viện. Nghe tin, Thẩm Vạn Vân thầm hạ quyết tâm, hắn lẩm bẩm nói: "Ta không thể giao thủ cùng đạo tử, như vậy nhất định phải gặp gỡ Phật tử một lần." Nói rồi, thanh niên này dùng nguyên ngày để lấy lại sức, sau đó đến trước cửa sơn môn tuyên chiến với tiểu hòa thượng. Thế nhưng, chỉ cầm cự được hơn 10 chiêu, Thẩm Vạn Vân đã bị đánh bại. Dù vậy, việc sử dụng toàn kiếm thức đã phá được lớp phòng ngự kim cương hộ thể, thậm chí làm tổn thương đến Phật tâm của đối phương, cũng khiến cho hắn được mọi người và các vị hoàng tử, công chúa đánh giá rất cao. Chiến tích này có thể xếp vào top 10 cao thủ hàng đầu của học viện. Trong khi tiền tuyến đang căng thẳng, Tầm Mục lại ở hậu phương lo tìm kiếm con thanh ngưu theo yêu cầu của Long Kỳ Lân. Nhờ sự support nhiệt tình của Hồ Linh Nhi, hắn rất nhanh đã xác định được mục tiêu ở trong vườn rau sau núi. Có điều, con trâu này không phải hạng tầm thường, cơ bắp cuồn cuộn, da xanh như ngọc, nó đứng bằng hai chân, trên cổ còn mọc cả vảy rồng. Đây là dấu hiệu của việc tu luyện hấp thụ cửu long khí. Lúc này đây, phát hiện có người nhìn trộm, ánh mắt của thanh ngưu lóe lên, với bản tính nóng như kem, hệt như chủ nhân của mình, nó lập tức hung hăng lao về phía Tần Mục. Cách đó không xa, Tần Mục đang tính bắt chuyện với đối phương, hắn cười tươi nói: "Vị ngưu huynh này chưa hết câu thì con trâu đã xông tới tấn công, không chỉ vậy, còn chửi bằng tiếng người: Tiểu tử thúi, ngươi trung ra mặt cười xấu xa, khẳng định không phải là người tốt, ai là ngưu huynh ngưu đệ với ngươi hả?" Dứt lời, một tiếng nổ lớn vang lên, Tần Mục với mặt mũi tím bầm hối hả bỏ chạy rồi hét lên: "Linh Nhi chạy mau!" Đường Đường là tên chăn bò có kinh nghiệm từ bé, vậy mà hôm nay hắn lại bị một con trâu đuổi bắt đến suýt mất mạng. Chuyện này đồn ra, quả thật không biết giấu mặt vào đâu. Ngay khi Mục Tặc mất dạng, Thanh Ngưu lập tức mách lẻo với chủ nhân của mình rằng có kẻ định trộm rau, mà chủ nhân của con pet này không ai khác, chính là Bá Sơn Tế Tiểu. Quay lại với Tần Mục, sau khi ăn hành từ con trâu, hắn quyết định dùng kế, đánh không lại thì hạ độc. Chính vì vậy, trên đường đi chuẩn bị, Mục Tặc đã ghé thăm nhà tranh của thiếu niên tổ sư. Tổ sư đang cực kỳ bực bội vì học viện bị người ta đến tận cửa làm nhục mà không có ai ra hồn để chống đỡ. Thấy Tần Mục, ông nghiêm giọng hỏi: "Tại sao ngươi không lên nghênh chiếm Phật tử?" Nghe vậy, Tần Mục lập tức ra vẻ diễn sâu, hắn nhẹ giọng đáp: "Ta mới đánh với đạo tử xong, nội thương rất nghiêm trọng. Người xem, tay còn bị đâm thủng một lỗ. Sẹo đâu rồi nhỉ?" Không để tổ sư kịp lên tiếng, hắn tiếp tục than vãn: "Ta bị một con trâu đánh bầm dập mặt mũi, thiếu giáo chủ của người bị đánh mà người còn không ra mặt, tại sao ta phải ra mặt vì Thái Học Viện?" Thấy tổ sư không nói gì, Mục Tặc lại đứng nước lấn tới, hắn thẳng thừng chê học viện quá yếu và còn lớn tiếng đề xuất rằng hay là Thiên Thánh giáo chúng ta cũng nên học theo, đến chặn cửa Thái Học Viện một lần để phô trương thanh thế. Đến nước này thì tổ sư cũng không thể nhịn được con báo trước mặt, ông đập bàn quát lớn: "Tiểu tử ngươi còn muốn như thế nào? Không có lợi thì không ra mặt hả? Để ta lại mời quốc sư tới truyền kinh giảng đạo sao? Ta đã mời một lần, lại mời nữa thì cái mặt mo này còn để ở đâu? Ngươi còn có thể bảo ta mời ai? Mời hoàng đế hả?" Tần Mục nghe vậy liền thử dò xét nói: "Hoàng đế có thể đến Thái Học Viện ta giảng đạo không?" Thiếu niên tổ sư thật sự cạn lời với tên nhóc này, ông chuyển qua bài kích tướng rồi cười nói: "Ngươi quả thực không đi đánh nhau với Phật tử sao? Chẳng lẽ ngươi tự biết không phải là đối thủ của hắn?" Tần Mục tự tin tuyên bố mình là bá thể vô song thế gian, đánh Phật tử hay đạo tử cũng không khác gì nhau. Tổ sư nghe xong chỉ biết lắc đầu rồi đuổi hắn đi. Cũng trong lúc này, ở tại Hoàng cung, Xuyên Phong đế triệu kiến Cố Ly Noãn và quyết định bổ nhiệm ông ta vào chức quốc tử đại tế ti để thay thế cho thiếu niên tổ sư sắp từ quan. Về phía Tần Mục, lúc này hắn bắt đầu kế hoạch trả thù của mình. Trên đường đi đến Thái Y Điện, hắn nói với Hồ Linh Nhi rằng mình sẽ chế tạo thất mê hương, mùi hương của nó có thể hạ gục cả cao thủ cảnh giới thiên nhân, nên phải dùng lò luyện đan đặc biệt được bịt kín. Rất nhanh, sự xuất hiện của Mục Tặc khiến các lão thái y mừng như bắt được vàng. Thậm chí, Khúc thái y còn nhờ hắn lên lớp giảng giúp mình một tiết. Có điều, Tần Mục đã từ chối và nói mình đến đây mượn lò luyện đan. Khi hắn bắt đầu luyện thuốc, mọi người đã chứng kiến một màn trình diễn không thể tin nổi. Từng thủ pháp, từ cách đặt dược liệu vào hốc bát quái, ngũ hành đến cách điều khiển địa hỏa đều là những kỹ thuật thần sầu đã thất truyền hàng trăm năm. Không tốn quá nhiều thời gian, Tần Mục đã hoàn thành mẻ thuốc một cách hoàn hảo. Hắn dùng huyền vụ nguyên khí làm lạnh và thu làn sương mù màu hồng nhạt vào bình ngọc, sau đó niêm phong cẩn thận rồi rời đi. Thế nhưng, sau khi bóng lưng hắn biến mất, các lão thái y với sự tò mò và tự tin vào trình độ chuyên môn của bản thân đã quyết định tái tạo lại công thức thần dược này. Họ hợp tác với nhau, mỗi người nhớ một vài thủ pháp, cùng nhau vận hành lò luyện đan. Tất cả diễn ra suôn sẻ cho đến bước cuối cùng, vì Tần Mục đã bảo họ lùi ra xa ở bước này nên không ai nhớ rõ hắn đã làm thế nào. Vậy là mấy vị thái y quyết định mở nắp ra xem. Rất nhanh, một làn hương thơm nồng nàn lan tỏa. Ngay sau đó, tất cả những người trong điện, từ các lão thái y đến toàn bộ sĩ tử, đều lần lượt ngã xuống, bất tỉnh nhân sự. Tác dụng của thuốc mê mạnh đến mức khiến nạn nhân cảm thấy tứ chi và đầu óc của bản thân biến mất, linh thai bị tê liệt hoàn toàn. Không lâu sau nhận được tin, Thiền sư Pháp Khánh dẫn một đội tăng nhân xông vào cứu hộ. Kết quả là cả đội tăng nhân cũng ngã la liệt. Thiền sư Pháp Khánh với tu vi cao thâm cố gắng quay người chạy ra, nhưng cũng chỉ lết được đến cửa điện rồi gục ngã. Ngay cả Bá Sơn Tế Tiểu chạy đến nơi cũng chỉ có thể cảm thán rằng: "Gay go, đây là sắp diệt môn rồi sao?"
Liệu rằng ai sẽ xử lý hậu quả do con báo Tần Mục để lại? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.